Đàm Tùng Vận bắt đầu siêu lòng trước những cử chỉ âu yếm của Hứa Khải, và mối tình của họ nảy nở ngọt ngào ở nước khi trái tim bắt đầu mềm đi. Một chuyện tình nảy nở nơi xứ người, có những rung động không đến từ lời tỏ tình, không bắt đầu bằng một khoảnh khắc định mệnh, mà là những điều nhỏ bé lặp lại mỗi ngày. Và với Đàm Tùng Vận, tình cảm dành cho Hứa Khải cũng bắt đầu như vậy. Một chuyến đi tưởng chỉ là công việc, họ đến nước vì một dự án quay phim, một đất nước xa lạ, thời tiết se lạnh, nhịp sống chậm rãi. Ban đầu mọi thứ chỉ là công việc, những ngày đầu khoảng cách vẫn còn đó, họ lịch sự, giữ chừng mực, những cuộc trò chuyện chỉ xoay quanh kịch bản, không ai vượt qua giới hạn. Những cử chỉ nhỏ khi anh bắt đầu bước gần hơn, một chiếc áo khoác trong buổi tối lạnh, một buổi tối quay ngoại cảnh, gió lạnh hơn dự đoán. Đàm Tùng Vận khẽ co người lại, không nói gì, nhưng ngay sau đó Hứa Khải bước đến, đặt nhẹ chiếc áo khoác lên vai cô. Trời lạnh chỉ 2 từ, nhưng đủ để trái tim ai đó khẽ rung lên. Những ly cà phê buổi sáng không ai yêu cầu, không ai nhắc, nhưng mỗi sáng trên bàn cô luôn có một ly cà phê ấm, không cần hỏi cũng biết ai là người mang đến. Sự quan tâm không phô trương, anh không nói nhiều, không cố gây chú ý, nhưng luôn đi phía ngoài khi họ cùng đi, luôn để ý khi cô mệt, luôn là người ở lại cuối cùng khi cô bắt đầu nhận ra và không thể phủ nhận một câu hỏi trong lòng. Một ngày, cô tự hỏi tại sao mình lại để ý đến anh ấy nhiều như vậy. Những điều nhỏ bỗng trở nên quan trọng. Cô chờ tin nhắn của anh, cô để ý xem anh có xuất hiện không. Cô nhận ra mình cười nhiều hơn khi có anh. Khoảnh khắc cô siêu lòng. Thật sự, một buổi quay dài, cô mệt, gần như không còn sức, anh không nói gì, chỉ đưa tay, giữ lấy tay cô, rất nhẹ, nghỉ một chút đi. Khoảnh khắc đó, không có ai xung quanh chú ý, nhưng với cô, mọi thứ như dừng lại. Phần 4, Đức không chỉ là bối cảnh, mà là nơi tình yêu bắt đầu. Những con phố yên tĩnh, những buổi tối sau khi quay, họ cùng đi dạo, không ồn ào, không vội vã, chỉ là hai người đi cạnh nhau. Một thành phố xa lạ nhưng không còn cô đơn. Ở Đức mọi thứ đều mới, nhưng vì có anh cô không cảm thấy lạc lõng. Khoảnh khắc ánh đèn vàng, một tối họ dừng lại dưới ánh đèn đường, không ai nói gì, nhưng khoảng cách không còn xa như trước. Khi tình cảm không thể giấu nữa, anh là người nhận ra trước. Anh nhìn cô, rất lâu, em thay đổi rồi. Cô không phủ nhận, chỉ cười, một nụ cười rất nhẹ. Có thể khoảnh khắc gần hơn một chút, không tỏ tình, không lời hoa mỹ, chỉ là họ đứng gần nhau hơn, gần đến mức có thể nghe thấy nhịp tim của nhau. Phần 6, một lời nói đơn giản nhưng đủ để bắt đầu. Cuối cùng, anh nói, ở đây, anh muốn đi cùng em thêm một chút, không phải lời tỏ tình rõ ràng, nhưng là lời mở đầu cho một mối quan hệ. Cô nhìn anh, không né tránh, em cũng vậy. Kết, một tình yêu bắt đầu từ những điều rất nhỏ, không phải một khoảnh khắc bùng nổ, không phải một lời tỏ tình lớn, mà là một chiếc áo khoác, một ly cà phê, một cái nắm tay rất nhẹ. Tình yêu của Đàm Tùng Vận và Hứa Khải bắt đầu như vậy, giữa một đất nước xa lạ, giữa những ngày quay phim mệt mỏi, và giữa hai con người không hề cố gắng yêu, nhưng cuối cùng lại không thể không rung động. Có những người không cần làm gì quá đặc biệt, chỉ cần bên cũng đủ khiến trái tim ai đó dần mềm đi. Biến cố nơi xứ người khi họ suýt đánh mất nhau. Có những lúc mọi thứ đang rất yên bình, thì cuộc sống lại bất ngờ thử thách. Một ngày quay phim không như mọi ngày. Buổi sáng hôm đó, bầu trời xám hơn thường lệ, không khí lạnh, và có gì đó không ổn. Một hiểu lầm bắt đầu. Một tin đồn xuất hiện trong đoàn phim, rằng Hứa Khải sẽ rời dự án sớm vì một lịch trình khác. Không ai xác nhận, nhưng tin đồn lan rất nhanh. Cô nghe được từ người khác, không phải từ anh, không phải lời giải thích trực tiếp, chỉ là một câu nói vô tình. Anh ấy sắp rời đi rồi. Khoảnh khắc trái tim trùng xuống. Đàm Tùng Vận không hỏi lại ngay, không chạy đến tìm anh, chỉ đứng đó, nhưng trong lòng mọi thứ như rơi xuống. Cô bắt đầu giữ khoảng cách, không còn chờ anh sau giờ quay, đi dạo cùng anh hay cười nhiều như trước. Cô trở lại là chính mình, nhưng là phiên bản xa cách hơn. Khi anh không hiểu chuyện gì đang xảy ra, sự thay đổi rõ ràng. Hứa Khải nhận ra rất nhanh, ánh mắt cô không còn giống trước, khoảng cách rõ ràng hơn. Anh cố gắng hỏi, em sao vậy? Cô chỉ lắc đầu, không có gì. Sự im lặng nguy hiểm hơn bất cứ lời nào. Không cãi nhau, không trách móc, chỉ là không còn gần nhau nữa. Khoảnh khắc họ gần như buông tay. Một buổi tối lạnh nhất, trời bắt đầu có tuyết nhẹ rơi rất chậm. Cuộc nói chuyện không trọn vẹn. Anh tìm cô, cuối cùng cũng hỏi thẳng, em đang tránh anh? Cô im lặng một lúc lâu, rồi nói, anh sắp đi rồi, đúng không? Anh sững lại, không hiểu, không kịp phản ứng. Ai nói với em vậy? Cô cười một nụ cười buồn, không quan trọng, dù sao anh cũng sẽ đi. Khoảnh khắc anh nhận ra tất cả. Anh hiểu rằng cô không giận, mà là đang sợ mất anh. Sự thật được nói ra khi không còn gì để giấu. Anh bước gần hơn, không giữ khoảng cách nữa, không để cô lùi lại. Giọng anh lần đầu có chút gấp gáp. Anh không đi đâu cả. Cô ngẩng lên không tin hoàn toàn. Thật không? Anh nhìn thẳng vào cô. Nếu anh đi,
anh sẽ nói với em đầu tiên. Một câu nói khiến cô không thể giữ bình tĩnh. Anh không muốn em biết chuyện của anh qua người khác. Khoảnh khắc đó, mọi hiểu lầm tan biến. Dưới trời tuyết, khi họ không thể giấu tình cảm nữa, tuyết rơi nhiều hơn, không gian trở nên yên tĩnh. Ánh đèn vàng, tuyết trắng phủ nhẹ, không còn ai xung quanh, chỉ còn họ. Anh là người phá vỡ khoảng lặng. Anh đã định chờ, nhưng hình như anh không giỏi chờ đợi như anh nghĩ. Cô nhìn anh không né tránh nữa, không quay đi, không lảng tránh, chỉ đứng đó, lời tỏ tình không cầu kỳ, nhưng chân thật. Anh nói anh thích em, một câu nói đơn giản, nhưng lần này không còn là đùa, không còn là lấp lửng. Khoảnh khắc khiến mọi thứ dừng lại, tuyết vẫn rơi, gió nhẹ, cô không trả lời ngay, chỉ bước lại gần. Câu trả lời khiến trái tim rung động. Em biết, một câu rất nhẹ, nhưng sau đó cô nói tiếp, và em cũng không muốn mất anh. Khoảnh khắc họ chính thức ở bên nhau, không cần thêm lời. Anh đưa tay, nắm lấy tay cô không rút lại. Giữa trời tuyết ở Đức, hai người đứng rất gần, gần đến mức không còn khoảng cách. Kết một tình yêu được giữ lại đúng lúc. Nếu hôm đó họ không nói ra, nếu hôm đó họ tiếp tục im lặng, có lẽ họ đã mất nhau, nhưng cuối cùng họ đã chọn đối diện. Và cũng từ khoảnh khắc đó, tình yêu của Đàm Tùng Vận và Hứa Khải không còn là cảm xúc mơ hồ, mà là một điều chắc chắn. Giữa trời tuyết lạnh giá, họ không tìm thấy sự ấm áp từ thời tiết, mà từ chính bàn tay của người kia. Những ngày bên nhau tại Đức, khi tình yêu trở thành điều rất thật. Sau đêm tuyết đó, mọi thứ không còn như trước, không còn là những ánh nhìn lén lút, không còn là những cảm xúc chưa gọi tên, mà là hai người chính thức ở bên nhau. Những buổi sáng bắt đầu bằng một thói quen mới, cà phê vẫn ở đó, nhưng lần này không còn đặt lặng lẽ rồi rời đi. Anh đứng đợi cô bước ra, uống lúc còn nóng. Cô mỉm cười, không cần hỏi ai mang đến nữa. Những buổi quay phim trở nên khác biệt, không ai trong đoàn nói ra, nhưng ai cũng nhận thấy họ đứng gần nhau hơn, ánh mắt tìm nhau nhiều hơn, và những nụ cười không còn giấu. Có những lúc chỉ cần một ánh nhìn từ xa, họ cũng hiểu đối phương đang nghĩ gì. Những buổi tối dạo phố không còn là vô tình, họ vẫn đi dưới những con phố của Đức, nhưng lần này tay không còn ở khoảng cách an toàn nữa. Ban đầu chỉ là chạm nhẹ, sau đó là nắm lấy, và rồi không buông ra nữa. Một khoảnh khắc nhỏ nhưng đầy ý nghĩa. Một lần cô vấp nhẹ trên đường, anh lập tức giữ cô lại, không buông ra ngay, chỉ nói cẩn thận. Cô nhìn anh, có anh rồi mà. Một câu nói rất nhẹ, nhưng khiến anh không thể giấu được nụ cười. Khi tình yêu trở thành thói quen, không cần quá nhiều lời. Họ không phải kiểu luôn nói anh yêu em, nhưng luôn ở cạnh khi cần, luôn để ý những điều nhỏ nhất, luôn chọn nhau trong mọi tình huống. Một kiểu bình yên hiếm có. Giữa một đất nước xa lạ, họ lại tìm thấy cảm giác như ở nhà. Nhưng họ đều biết, điều này không thể kéo dài mãi. Dự án rồi sẽ kết thúc, họ sẽ phải rời Đức, và khi trở về, mọi thứ sẽ khác. Trở về khi thế giới không còn yên tĩnh. Ngày họ rời Đức không có tuyết, không có ánh đèn vàng, chỉ là sân bay, đông người, ồn ào, nhưng giữa tất cả, họ vẫn nắm tay nhau, như một lời hứa, dù ở đâu, cũng không buông. Tin đồn bắt đầu xuất hiện ngay khi họ về nước. Những bức ảnh tại Đức bắt đầu bị lan truyền, ảnh đi dạo, ảnh đứng cạnh nhau, ảnh nắm tay mờ mờ. Ban đầu chỉ là nghi ngờ, nhưng rất nhanh trở thành tin nóng, up từ dư luận. Khi tình yêu bị đặt dưới ánh đèn, những bình luận trái chiều, không phải ai cũng ủng hộ. Có người nói chỉ là PR thôi, có người nghi ngờ không hợp đâu, và cũng có người soi từng chi tiết nhỏ. Lần đầu họ cảm thấy mệt, không phải vì nhau, mà vì thế giới xung quanh. Khoảnh khắc cô im lặng, Đàm Tùng Vận đọc những bình luận đó, không nói gì, nhưng ánh mắt không còn nhẹ nhàng như trước. Anh nhận ra, anh không hỏi nhiều, chỉ nói nếu em thấy mệt, chúng ta có thể không công khai. Lựa chọn khó khăn nhất, một câu hỏi không dễ trả lời, giữ tình yêu hay giữ sự yên bình. Cô nhìn anh rất lâu, rồi nói em không sợ dư luận. Dừng lại một chút, em chỉ sợ mất anh. Khoảnh khắc anh nắm tay cô chặt hơn, không do dự, anh sẽ không để điều đó xảy ra. Không vội công khai, không phủ nhận, không xác nhận ngay. Họ chọn giữ tình yêu cho riêng mình một thời gian, nhưng không còn trốn tránh, không né tránh ánh mắt, không giả vờ xa lạ, chỉ là giữ một khoảng riêng. Một tình yêu trưởng thành hơn, không còn chỉ là rung động ở Đức, mà là một lựa chọn sau khi đã suy nghĩ.